Cảnh phim đáng sợ sau đây không rõ nguồn gốc, chỉ biết rằng nó được quay lại đâu đó ở Brazil bởi một người đàn ông. Người này cho biết lúc bấy giờ trời cũng dần về khuya trên một đoạn đường khá vắng vẻ, và cũng chính điều này càng làm cho hình dáng ma quái kia được nhìn thấy rõ hơn. Ngay cái nhìn ban đầu anh ta đã thấy nó, và khi càng nhìn lâu anh lại càng thấy nó ma quái. Đó cũng chính là lý do anh đã dùng điện thoại quay lại nó. Cùng xem nha. Người đàn ông nói anh không biết cái bóng quái dị kia xuất hiện từ bao giờ, nhưng nó chỉ đứng đó mà không làm bất cứ một hành động nào cả. Rồi cho đến khi một chiếc xe máy chạy xuyên qua nó, cái bóng mới dần biến mất. Và có thêm một chi tiết khiến cho cảnh phim này trở nên thuyết phục hơn, đó là những tiếng chó sủa kia. Rất có thể sự hiện ra ghê rợn đó đã thu hút sự chú ý của những con chó, khiến chúng phát điên sủa lên từng cơn như vậy. Một bác sĩ phẫu thuật người Mỹ có tên là Stephanie đã vô tình chứng kiến một sự kiện rợn người mà không bao giờ cô tin nó có thật, cho đến khi chính mắt cô nhìn thấy. Lúc bấy giờ Stephanie đang bên trong một phòng phẫu thuật để quay một cảnh phim giới thiệu các loại chỉ may vết thương gửi đến các sinh viên của cô. Nhưng trong khi đang giới thiệu như thế, đã có điều gì đó đáng sợ xảy ra, khiến cô ấy phải ngừng ngang và chạy đi kiểm tra. At chromic catgut, the difference is, I'm so sorry my brain. Okay, here we go, back. Okay. So here we have two different kinds of sutures, polypropylene monofilament and chromic catgut. The difference between these two is that this one is dissolvable and it's animal derived, and the sutures last anywhere from 60 to 90 days. I'm literally tearing up right now. I saw it. You saw it? Yeah, I saw it. Can you please just show yourself? Just give me a sign. Trước đó trên trang mạng này không hề chia sẻ bất cứ một cảnh phim nào tương tự như thế này. Họ chỉ chia sẻ những cảnh phim mang tính giáo dục dành cho các sinh viên muốn trở thành kỹ thuật viên phẫu thuật mà thôi. Tuy nhiên, ở cảnh phim này, nó lại mang một nội dung hoàn toàn khác. Stephanie nói, lúc bấy giờ cô đã nhìn thấy có ai đó đứng bên ngoài khung cửa nhìn thẳng vào cô. Và khi cô nhìn lại dáng người đó, đã lững thững bước đi, đoán rằng hình dáng ma quái kia đang ở bên trong nhà vệ sinh nữ. Nên Stephanie đã đặt lại điện thoại, quay thẳng vào toilet và rời đi. Thời gian chậm rãi trôi qua, không có điều gì lạ xảy ra.
Cho đến khi cô ấy vào lấy điện thoại quay trở ra thì... Điều kỳ lạ đầu tiên là cánh cửa này, nó đã tự đóng lại như thế. Ngay sau đó, điều ớn lạnh này xảy ra. Một bóng đen đã lướt rất nhanh từ trái sang phải, ngay phía sau cánh cửa kia. Stephanie chia sẻ thêm, trước đó những đồng nghiệp của cô cũng đã nhìn thấy bóng đen ma quái kia, đến mức họ đã gọi nó là bóng ma của người phụ nữ. Bởi nơi thường xuyên xảy ra những hiện tượng đáng sợ nhất chính là nhà vệ sinh nữ, và bóng đen ma quái kia luôn xuất hiện và biến mất ở nơi ấy. Đó cũng chính là lý do Stephanie nói cô đã nhìn thấy nó. I saw it. You saw it? I saw it. Và cảnh phim đáng sợ này đã chứng minh lời nói của Stephanie là thật. Một cặp vợ chồng người Mỹ có tên là JB và Kimmy. Vì muốn có được những trải nghiệm đáng sợ nên cả hai đã quyết định đưa gia đình nhỏ đi khám phá một nơi được cho là đang bị ám bởi những hồn ma giận dữ. Lúc bấy giờ cùng tham gia với họ là hai cô con gái lên 8 và 12 tuổi. Ngược lại với dự đoán ban đầu của hai vợ chồng Kimmy, hai đứa bé rất háo hức khi đặt chân vào nơi u ám này. Kimmy cho biết đây là một tu viện khét tiếng với những sự kiện siêu nhiên huyền bí. Nó được xây cất vào năm 1879 và từng là nơi cư trú của 250 nữ tu. Nhưng theo thời gian vì không được tu sửa nên nơi đây đã xuống cấp tầm trọng. Không biết từ bao giờ, nhưng những tin đồn về ma quỷ bắt đầu lan nhanh đã thu hút rất nhiều nhà điều tra huyền bí đến đây. Và đêm nay đến phiên gia đình Kimmy tìm đến. Ban đầu gia đình đã thử kết nối với những hồn ma bằng trò chơi gọi hồn, nhưng không có kết quả gì. Cho đến khi họ tiến đến một hành lang tối, cả nhà đã nhìn thấy điều rợn sống lưng này. Seeing an image of a man in white like a doctor. Right. I don't know if it was my eyes, but did someone just see like a white, like misty thing just walk like that there? Mate, I didn't move my torch. I've not moved my torch. Đột ngột xuất hiện một thứ gì đó có màu trắng đục đang lướt nhẹ nhẹ trên mặt đất như thế. Kimmy nói lúc bấy giờ chính mắt cô cũng đã nhìn thấy thứ ma quái đó. Nó giống như là một làn sương mỏng đang bay lạ đà trên mặt đất vậy. Nhưng rõ ràng không đơn giản như thế. Đó chắc hẳn là một bóng ma. Kimmy tin như vậy. Right. I don't know if it was my eyes, but did someone just see like a white, Burden, một thanh niên người Mỹ, đã có chia sẻ một câu chuyện đáng sợ về một cái đàn guitar mà anh đã mua lại tại một cửa hàng thanh lý đồ cũ vài tuần trước của một bà lão. Burden nói, bất cứ khi nào anh chơi đàn thì những điều kỳ lạ luôn xảy ra xung quanh anh ta. Chính xác là nó diễn ra như thế này. I did some Lotus, like very 80s looking guitar, and every time I strum, like that, shit like that happens. Every time I mess with this thing. Like that. Để chứng minh Burden đã thử một vài động tác thì y như rằng những món đồ xung quanh có phản ứng. Đầu tiên là cái đàn trên bàn bắt đầu nhấp nháy. Sau đó một cái ly trên bàn cũng đã bị một lực vô hình tác động khiến nó ngã ra như vậy.
Điều đáng tiếc là sau những sự kiện kỳ lạ đầu tiên được Burden chia sẻ này, trên trang cá nhân của anh ta không còn cập nhật thêm bất kỳ cảnh phim nào có liên quan đến cái đàn guitar đó nữa. Lotus, like very 80s looking guitar, and every time I strum, like that, shit like that happens every time I mess with this thing. Shit like that.